cùng hai con đâu ạ. Quý đồng Hoàng Sướng ơi, tôi mừng sự nhận sự đồng toàn ý ai Diệp Hoan khởi sân khấu quý đồng ơi. Vâng, cảm ơn quý vị rất nhiều, rất tuyệt vời thưa quý vị. Và như vậy quý vị chúng ta đang nhìn thấy hiện diện trên sân khấu Tân Giang Đại Cát ngay lúc này đây, đó chính là chủ nhân của bữa tiệc ngày hôm nay, đó chính là đại diện anh chị Diệp Hoan cũng như hai con của mình. Và chắc chắn rồi, sau đây thay cho lời muốn nói bằng những hành động tuyệt vời nhất, ý nghĩa nhất trong buổi trưa ngày hôm nay để cảm ơn tất cả quý vị của chúng ta cùng nhau trở về đây để tham quan ngôi nhà mới, để chúc mừng ngôi nhà mới của anh chị. Sau đây ban tổ chức xin được cho kính mời đại gia đình hạnh phúc của chúng ta sẽ cùng nhau nở ra một nụ cười thật tươi và cùng nhau nghiêng mình cúi vào cả cúi đầu thật sâu để cảm tạ quý vị quan khách cùng mình đi ạ. Xin mời. Vâng kính thưa quý vị thân mến, đến với ngày vui, ngày phúc, ngày trọng đại chung buổi lễ ra mắt tiệc mừng Tân Giang Đại Cát của gia đình anh chị Diệp Hoan trong buổi trưa ngày hôm nay, Thuận Khuê và Ngọc Mai rất lấy làm vinh dự khi được lựa chọn là người đồng hành dẫn dắt cùng câu chuyện chúc mừng ngôi nhà mới của đại gia đình anh chị. Và thưa quý vị thân mến, trong buổi trưa ngày hôm nay thì chắc chắn rằng đại gia đình anh chị Diệp Hoan cũng như ban tổ chức chúng tôi sẽ có rất là nhiều điều sự thiếu sót. Chính vì thế mong quý vị chúng ta sẽ cùng lượng thứ bỏ qua cho. Sau đây để toàn đoàn của ban tiếp tục khách thay cho lời mà nói bằng những lời nói đầy đủ nhất, ý nghĩa trong buổi trưa ngày hôm nay để cảm tạ tới quý vị. Chắc chắn rồi, cho phép em Ngọc Mai xin phép được thay mặt cho đại gia đình chị Diệp Hoan sẽ có đôi lời phát biểu cảm ơn tới quý vị bằng tiếng Thái đen chúng ta đã qua. Trân trọng kính mời em ạ. Chúc mừng tay lại vào mê pi năm hạc sường lưu làn cờ rất là bon man bình dự lại mỏ đã tàng tào tới chuan ý ai Diệp Hoan. Chúc mừng tay lại vào mê pi nòng sân bón hơn rào rào phải ý ai qua cởi cho mày ló tó mọt cho biến cho thái nhai bón mới sờ bón lì xin qua bì bền bên đi cái trắng bì bền bên phát mày con nhọt lăng văn lường các kiểu chuồng hao song tím tộc chiến tổn bài rè trên tiệm cầm na bùn tớ banh trên đỉ hằng đi mưa nà chú bón mà việt giờ chơi tòi lang áo chờ conแต่lò bên ông ơi cho nên thì ai cái chẳng lại dệt hay ó lại ba dệt na ó lại cầu chẳng kém này ngân tập co cầm po sủ cho nên chẳng hề phải sự ở lết ma dài cho rẻ sáng tay ma dài để bó xe tải táng lán ma còng xếp xe túm po nỏ pòm đầu lệch lán lại xì măng như nỏ lâu qua ý ai cái chẳng cả mưa nằng một nằng mò lên mo nằng tràng hà mưa chẳng lẩy mưa lì sen pi bố biết sang kèm gỏ lâu qua chẳng có ai cánh nòng má trời lại công chẳng có lúc cánh tà mất cúc sầu mà chàng có ai xây sở chàng tìm chàng mưa chàng phản si bền lai qua say bềm tòng cái đi chẳng hề bền hơn nhớ làng quảng sang cái đi cờ chuan chẳng hạ lẩy mưa lì bên chăn mưa sằn bên chép mưa lép chém tâm vì chân cảnh bần mà chẳng hề lại là hát cẩn mưa non lại là cơn cẩn mưa rú lên nơi cẩn mưa mả mưa bè thầu ké cẩn mưa mặn mưa dân chi dân mướn vì xẻ thầu khẩu kèm điều ngô bè lại lăm tên hề na phố lòng cho món bền má vuông vuông phẳng chả mắt rú bản bướm mử xẻ trăm phát tì chứ bền hơn là lì bò bi chơi trai từ lò bên ông ơi cái đi cờ muốn cứ số tu lò thế này bên ông nọ hề là ai lại em này po lại mẹ lại bà này phương rồi lại bạn lại na lại huyện lại xã mắc kèn họp tỏ muôn mất cho mưa mở làng dùng tay chưa thì ai có bao mớ cái đi làm lầy rồi tăng bản hồn pa bò bi sang hồn xưa sao con khe sao tăng này thế này po mẹ bên ông xong trước ấy ai Diệp Hoan khẩn hết nọ và mặn ngân cơm lên mà hậu khẩu non lên bắt còn trên lệ tới lá ở chờ cơ xong mát cái xong trước cái thế này qua mê pin ông muốn lẩu bắt cầu không lớp chơ hảo khăn mặn dưng dễ gì này cây sang đi tên xuân bắc kiểng má nhàn nga có một hòm hương hay li loi tủ đường má vuông bền phả cho chui thế này qua mê pin ông này do lì sắp nông yểng rú xiềng sắp tàu bên rú rèn sắp bó lại phát lại hai nữa thế này pin ông ngải em mặc sườn nữa hào khoan bông chủ được cốt nữa tôi mua sừng nhắn cho bông pin ông ơi hàng sớm mì bị sữa tẩy nữa pin ông nữa. Vâng kính thưa quý vị mến, còn đúng thật là nhà đàn ơi, giấu đi xa chúng ta vẫn luôn nhớ về. Nhà đàn ơi, có chồng ta, có vợ ta và có con ta. Nhà đàn ơi, để che nắng che mưa, mà nhà cũng là nơi để lưu giữ và giữ gìn mái ấm hạnh phúc của một gia đình. Và sau những năm tháng trải qua một cuộc hôn nhân hạnh phúc, thì vợ chồng anh chị Diệp Hoan, hai vợ chồng anh chị đã cùng nhau cố gắng, cùng nhau xây dựng chắt chiu để ngày hôm nay hai vợ chồng anh chị đã xây dựng cho mình một ngôi nhà vô cùng khang trang, một nơi mà các thành viên sẽ lui về sau những giông bão của cuộc đời. Thưa quý vị thân mến, việc làm nhà không chỉ đơn giản là xây dựng một nơi để ở, mà nó còn là một cách để chúng ta chứng minh được sự nỗ lực chăm chỉ của bản thân ở đó. Nơi đây sẽ là nơi anh chị sẽ cùng nhau vun vén hạnh phúc của mình. Và ngày hôm nay đây, anh chị đã dành tất cả tâm tư, tình cảm, tâm huyết của mình vào bữa tiệc ngày hôm nay. Đó chính là ngày hôm nay, ngày mùng 4 tháng 11 năm 2025, anh chị đã cùng đại gia đình của mình chính thức bước chân lên con nhà môi trường sống và làm việc. Và ngày hôm nay đây,
anh chị đã dành tất cả tâm tư, tình cảm, tâm huyết của mình vào bữa tiệc ngày hôm nay để rồi thân mời tất cả quý vị chúng ta cùng nhau trở về đây để tham quan ngôi nhà mới cũng như chúc mừng ngôi nhà mới của tất cả anh chị. Và sau đây, cho phép Thần Khuê và Ngọc Mai xin được trinh trọng tuyên bố tiệc mừng tân gia đại cát của gia đình anh chị Diệp Hoan xin chính thức được bắt đầu. Vâng ạ, rất là tuyệt vời. Những chào thân lớn của tất cả quý vị khách quý dành tặng cho đại gia đình anh chị Diệp Hoan đâu ạ. Tổ mừng cho bác Phi Long ơi. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, nhưng mà tiếng pháo nổ vừa rồi cũng đã minh chứng cho đại gia đình anh chị Diệp Hoan về với ngôi nhà hạnh phúc của họ và chúc cho đại gia đình anh chị sẽ luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc thành công trong cuộc sống. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, đêm ngày vui ngày phúc ngày trọng đại chúc mừng tiệc mừng tân gia đại cát của gia đình chị Diệp Hoan trong buổi trưa ngày hôm nay thì các anh các chị cô dì chú bác các ông các bà cũng đã chuẩn bị những bó hoa tươi thắm nhất, món quà tuyệt vời nhất trong buổi trưa ngày hôm nay để trao tặng cho anh chị được hoa. Và thưa quý vị thân mến, món quà đầu tiên Thuận Khuê muốn nhắc đến đó chính là ông bà ngoại của hai cháu, đó chính là bố mẹ vợ của anh Hoan, đúng không ạ? Trân trọng kính mời hai bác sẽ bữa khấu hạnh phúc để gửi gắm tình cảm yêu thương của mình qua một món quà tuyệt vời nhất và hoa tươi thắm nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Trân trọng kính mời. Vâng ạ, trân trọng kính mời ông bà ngoại của cháu Diệp lên sân khấu ạ để gửi gắm tình cảm yêu thương của mình qua một món quà tuyệt vời nhất, ý nghĩa nhất trong buổi trưa ngày hôm nay để tặng cho hai con của mình, đúng không ạ? Trân trọng kính mời ạ. Vâng ạ, trân trọng kính mời ông bà Sân Ún ạ. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, và đang tiến dần lên sân khấu ngay bây giờ đó chính là món quà hạnh phúc nhất, ý nghĩa nhất, ông bà ngoại của hai cháu. Và món quà tiếp theo, ban tổ chức xin được trân trọng và long trọng kính mời lên sân khấu đó chính là gia đình anh chị Thịnh Ún cũng như gia đình anh chị Nguyễn Phong ạ. Trân trọng kính mời hai hạnh phúc của chúng ta lên sân khấu ạ. Thưa quý vị thân mến, và như vậy đang tiến dần sân khấu hạnh phúc ngay lúc này đây đó chính là gia đình anh chị Thịnh Ún cũng như gia đình anh chị Nguyễn Phong, không ạ? Đang có một chiếc bánh rất là xinh xắn và món quà tuyệt vời nhất trong buổi trưa ngày hôm nay để tặng anh chị, đúng không ạ? Vâng ạ, đối với món quà này xin thân mời vợ chồng anh chị Diệp Hoan sẽ tiến về chiếc bánh. Vâng ạ, chúng ta sẽ cùng khui chiếc bánh, đúng không ạ? Trân trọng kính mời anh chị ạ. Vâng ạ, chủ nhân của chiếc bánh sẽ hướng dẫn anh chị, đúng không ạ? Vâng ạ. Vâng ạ, rút những tờ tiền polymer lên, đúng không ạ? Rất tuyệt vời thưa quý vị mến, và Thuận Khuê đang nhìn thấy một tờ polymer đầu tiên đó chính là 100.000, đúng không ạ? Chắc là sẽ rất nhiều tiền, đúng không ạ? Một lần nữa xin chúc mừng anh chị. Đúng không ạ quý vị ơi? Phi Đồng ơi, tổ mừng cho bác này bác Phi Đồng ơi. Xin thân mời tất cả quý vị khách quý, chúng ta sẽ cùng hướng tầm nhìn lên sự của hạnh phúc ngay bây giờ để cùng chứng kiến giây phút hạnh phúc nhất, tuyệt vời nhất của đại gia đình anh chị Diệp Hoan đã nhận được những tờ tiền rất là hạnh phúc, tờ tiền polymer. Đó chính là món quà đến từ đại gia đình anh chị Nguyễn Phong ạ. Một lần nữa xin được chúc cảm ơn đại gia đình anh chị Nguyễn Phong rất là nhiều. Và món quà tiếp theo, ban tổ chức xin được trân trọng và long trọng kính mời lên sân khấu đó chính là gia đình anh chị Minh Thuận, gia đình anh chị Thanh Cắm và gia đình em Dũng Hiên ạ. Trân trọng kính mời lên sân khấu ạ. Cùng với món quà đến từ đại gia đình anh chị Minh Thuận, anh chị Thanh Cắm và gia đình em Dũng Hiên thì ban tổ chức cùng xin được cho kính mời lên sân khấu đó chính là gia đình anh chị Miên Pâng ạ. Trân trọng kính mời lên sân khấu ạ. Vâng ạ, và cũng trân trọng kính mời lên sân khấu gia đình cháu Bằng Sung cũng đã chuẩn bị món quà hạnh phúc nhất, ý nghĩa nhất trong buổi trưa ngày hôm nay để cùng trao tặng cho gia chủ anh chị Diệp Hoan. Trân trọng kính mời. Vâng ạ, một lần nữa ban tổ chức vừa đọc tên chúng ta sẽ cùng nhau lên sân khấu, đúng không ạ? Và liên tục chương trình ban tổ chức cũng xin được trân trọng và long trọng kính mời lên sân khấu đó chính là gia đình cháu Tiên Đại, đúng không ạ? Trân trọng kính mời lên sân khấu ạ. Muốn bút tu nọ tên lại po mê pinong nọ hình lại ải lại em lại po lại mẹ mắc khen hồng tàu muôn mà mòn cày chưa lâu ở cái đi sân bỏ đào hòa còn đúng hải em cái nhóm khăn không ngân bỏ lòng cho bà muốn cho bà bỏ hòa cha nhớ ít
kế cơn đi sòng chúc hàng ảo bà nung lâm chơi hảo khăn hở chua thì ai xếp hoàn mi tăng xỉnh ính tăng bằng lên ơ. Vâng, rất tuyệt vời tôi cùng thân mến, và như vậy món hoa tươi tắn nhất tuyệt vời nhất trong buổi trưa ngày hôm nay đang dần tao tặng cho đại diện anh chị Diệp Hoan rồi. Và một lần nữa ban tổ chức không biết nói gì hơn, xin thay mặt cho đại diện anh chị, xin được chúc cho đại diện anh chị có danh sách độc giả trong buổi trưa ngày hôm nay có thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và luôn luôn thành công trong cuộc sống. Vâng ạ, và một món quà ý nghĩa nhất, hạnh phúc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay, quý vị có biết là món quà gì không ạ? Vâng ạ, rất là tuyệt vời. Đó chính là sự hiện diện đông đủ của tất cả quý vị khách quý, đã là niềm vinh hạnh lớn nhất đối với anh chị Diệp Hoan trong buổi trưa ngày hôm nay. Và cũng xin chúc cho tất cả quý vị khách quý chúng ta sẽ luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Và tất cả quý vị khách quý có thể vang lên một tràng thật lớn để cùng chúc mừng cho chính chúng ta được không ạ? Vâng ạ, cảm ơn quý vị rất nhiều. Vâng ạ, và sau đây để tỏ lòng mời quý vị quan khách quý, ban tổ chức xin trân trọng kính mời anh chị một chén rượu nho nhỏ để cùng uống với đại gia đình hạnh phúc chúng ta được không ạ? Vâng ạ, và sau đây thân mời tất cả quý vị khách quý chúng ta cùng rót ra những đồ uống của mình thật đông đầy và cùng nhau uống cùng với đại gia đình anh chị Diệp Hoan được không ạ? Muốn một chút tu lo, tên lại có mẹ bên ông em học sướng nó. Kể là ai là em lại có lại mẹ mất cái hòm tầm muôn vô buồn tới chưa thì ai sẽ bỏ ăn đâu. Khi đi là chiếc sò lệ mới số 7 em có mẹ bên ông hao bom cần thái chén lẩu cây bom bom cầm nhau cần dùng liệu châu nương kiếm tới chưa thì ai sẽ bỏ ăn nữa. Tên lại bên ông nữa. Bên ông học sướng ơi, lại nghiên mua đi bên ông ơi, lại nghiên sướng bên ông ơi. Thế này lại nghiên muốn nghiên sướng đâu, hình lại ai lại em lại bò lại mẹ. Có cầu gắn tới năm nửa sửa đi bù kiểng mắt tủm tôm mà trông mừng hơn báo đằng sùng tội ai Diệp Hoàn cả bà mỡ. Thế này ai Diệp Hoàn trong mi vẫn cầm mi bồng đi pan chăn tần long bồng sú khao sốc khao co anh bà mẹ pin nong của thằng chip bền các bạn thấy các thế xảo xúc khỏi của mi sẵn hẳn xưa chứ sao mi sẵn lẩu này trọi đừng dùng cất nửa sạt chiên dùng phải là con chứ sao để cáo để mới tháng này bà mẹ pin nong hâu ông gắn khái lẩu bay bom nho chén lẩu gần sung kín chén lẩu sưng xuống ban hòm cho con thằng bạn đằng sùng để báo pin nong ơi. Xin lại ai bắt phải dùng lại con ơi. Xin lại với nhà nó tên là Pinong đó. Pinong hắc sườn ơi. Xén là hậu rú cơ rồi đấy Pinong ơi. Nhỏ cần sùng đó Pinong ơi. Mãi Pinong ơi. Hào tư học từ nhỏ cần sùng nữa. Hào khăn để ai nữa. Cứ đến nào phạm bản hào bản khăn manh. Trên nhìn vào tay mà khử đến đây hàng mi xin khử đến nữa. Vâng, một lần nữa cho phép Thượng Khê xin phép được làm phiền quý vị chúng ta tầm khoảng 30 giây ạ. Quý vị ơi, quý vị có thể dơ cao chén rượu lên được không ạ? Và cho phép Thượng Khê hô 1, 2, 3 hô đồng thanh thật to. Quý vị hô đồng thanh thật to là dô 2, 3 dô 2, 3 chúc mừng tần gia Đại Cát ạ. Quý vị đã nghe rõ chưa? Đã sẵn sàng chưa quý vị ơi? Anh em ơi, cả nhà mình ơi, chén ở đâu là chén ở đâu? 1, 2, 3 2, 3 2, 3 chúc mừng tần gia Đại Cát. Xin mời Hùa khẩn ép Pinong ơi, muộn hùa khẩn ép Pinong nữa ảo hàm nữa. Lâu chơi lại cái lẩu mù kim thủ hôm ta đã tới lại Pinong nữa. Ảo hành nữa Pinong ơi. Vừa ảo hành vừa ảo Pinong chén nữa Pinong nữa. Vâng, rất tuyệt vời thưa quý vị thân mến. Và như vậy buổi lễ ra mắt tiệc mừng tân gia Đại Cát của gia đình chị Diệp Hoan đã được diễn ra hết sức long trọng, thành công tốt đẹp rồi. Và chắc chắn rồi sau đây để tận lòng của mình cùng các khách quý, ban tổ chức xin thân mời đại diện anh chị chúng ta sẽ cùng nhau trở về từng bàn tiệc để chúc rượu cũng như để cảm ơn quý vị khán khách của mình đi ạ. Xin mời anh chị.